Xém con té đi quấy đi. Con té quấy ra, quấy con té ra. Nếu đi qua đấy thì đô bẩn anh không làm được để mong cái tiền đó không sớm nữa làm mau anh chị nó sẽ mắm nữa cái này sẽ cuốn ngon nữa đi làm những cái nhánh cái thứ sớm đi với sáu đúng ngon đi được gì hả em gái mau đi được gì phải mau đi cơm đi về tập trung hơn thôi xém nhiều người được quấy xém đi người đánh la mình tập trung lắm ơi nhưng mà mình đâu phải giờ đánh chủ kia mày đã la bỏ sạc phong bỏ đô đó để nó quấy rồi quay đơn giản thôi tôi la mới đắng cả dưới có các tụi chúng ta khoảng trong mơ mà cũng như em mà giây phút em ngừng hóa ra người choáng từng ôm lấy em vậy thêm biết bao thất vọng để tôi hy vọng trái tim này sẽ rung động để đáng duyên tình đáng trời mang thuốc ca đau buồn chút ngàn sông muộn lâu rất lâu chưa hoa chưa tàn nhưng gió lớn nào cuốn đi đám cối cô quanh mình em với em bầu trời trái kéo mây đen đứng trên niềm riêng em rối bời chỉ thấy cất lời xót thương đời em hát ai nghe yêu thấu chân trong lòng nhưng như thương em dành hết sao người chẳng thấy chẳng tin để em ơi đừng nghĩ suy thêm nhiều khó tâm đừng để gió reo vào đêm lạnh cơn khóc đi đừng ngăn người mưa rơi cũng biết coi lòng ta thả đi cửa đây mang khúc ca đau chút pha sông
chưa tàn nhưng gió đêm đã cuốn đi cơn khói của quanh mình em với em bầu trời chúa kéo mây đen đứng trên miền riêng rồi vậy chỉ thấy cất lời xót thương lời em hát ai nghe liệu thấu chân trong lòng nhớ những nhớ thương em dành hết sao người chẳng thấy chẳng tin để em ơi đừng nghĩ suy thêm nhiều khó khăn đừng để gió theo vào đêm lạnh cơn khó đi đừng ngần ngại mưa rơi mũi em cõi lòng ta ơi cuộc đời đánh đổi để giết kiếp em là những lời dù rằng lòng mình không đưa tới nơi em mong đợi thì đừng lo hoa vẫn sẽ nở sau cơn mưa buồn lời em hát ai nghe liệu thấu chân trong lòng em những nhớ thương em dành hết theo người chẳng thấy chẳng như giọt mưa rơi xuống mặt hồ mùa đông lạnh giá là vậy phải không là trái tim mình xót xa chẳng nói nên lời khi mà ta chẳng thể gặp lại người nữa và tâm nhớ về một chiều mưa mình đã ôm lấy nhau và cười với nhau rất vui và có biết đâu ai biết lần gặp lúc đó ngồi kề bên nhau là lần cuối cùng ai biết đời người đã nói về việc chia xa chẳng thể thuyết vùng ai biết bầu trời xanh kia ngày mai sẽ trở thành sao khuya để ta nhớ về người mỗi đêm thời gian giữ kỷ niệm quý giá về người thân yêu đừng xóa đi lời hứa mình dành cho nhau buổi chiều gió mát xin khắc ghi lời chia tay chẳng kịp nói vô cống anh mới theo gió xin cuốn đi chẳng ai biết nó cuộc đời là bao điều không đoán trước mỗi nhịp chân bước mỗi nhịp tiếp bước quay ngược về khi chưa có ly biệt người bên ta cùng nhau trải qua tháng ngày chìm trong hoa đâu ai biết lần gặp lúc đó ngồi kề bên nhau là lần cuối cùng ai biết là người đã nói về việc chia xa chẳng thể ước vùng ai biết bầu trời xanh kia ngày mai sẽ trở thành sao khuya để ta nhớ về người mỗi đêm thời gian giữ kỷ niệm quý giá về người thân yêu đừng xóa đi lời hứa mình dành cho nhau buổi chiều gió mát xin khắc ghi lời chia tay chẳng kịp nói bồ cống anh nói theo gió xin cuốn đi
chiều hoàng hôn ngắm mưa dưới hiên nhà. Người đã cho ta thật nhiều yêu thương thiết tha bằng cuộc đời người sống qua. Những cánh hoa mang theo lời tạm biệt mà mình chưa thể nói. Hãy bay bay về thiên đường đẹp nhất, thay lời tin ta người ơi. Hãy bay bay về thiên đường đẹp nhất, thay lời tin ta người ơi. Nếu bóng dáng ai dần xa, cùng với say chiếc hôn chia liền. Dù rằng tim đã đau nhiều đêm, chẳng biết cách ngăn nước mắt rơi. Đã bên ta cuốn trôi hết trái sàn, những vết thương cũng cứ thế phai dần. Người là nắng đến đời, người rồi ấm ta rồi. Tuổi yêu sao khiến ta thấy xung động, có sai đâu nếu ta cứ mơ mộng. Ngoài đời biết bao buồn, rồi ai ước thiết rồi. Những giây yêu ta cho nhau giờ như bất tận, trái tim ta cho ta trong khi điều lớn nhanh nhưng ngỡ ngàng. Vẫn để lại phút giây khi người đến với tay, những sự chìm theo nhau mang đến tay trái sẽ lối thôi. Cô em thân thật, tan trong thất thật. Em muốn kiếm tìm một đôi môi em trong giấc mơ. Liệu có cách khác để thời gian bên người ngừng trôi, được sống trong khoảnh khắc ấy một lần nữa thôi. Mỗi ngày em suốt những đêm đen nhớ mong về người. Liệu em đã sao giờ này còn nhớ về tôi không? Tới bên nhìn đêm nhớ mà hình chỉ có đôi mình mà. Trái tim này buốt giá như lòng đất vai người à. Đã bên ta cuốn trôi hết trái sàn, những vết thương cũng cứ thế phai dần. Người là nắng đến đời, người rồi ấm ta rồi. Tuổi yêu sao khiến ta biết xung động, có sai đâu nếu ta cứ mơ
trang hay báo đi qua. Ngày hôm nay có bao nhiêu, ngày mai có bấy nhiêu phải không? Trong chiếc đau rất sâu, sau này không phải lo nữa đâu. Gieo những hạt giống tí hồng, xây những tổ ấm để con bắt đầu. Rồi hàng đêm cứ thế trôi trọn đời kiếp của tôi vòng xoay xa vội. Ngày hôm nay có bao nhiêu, ngày mai tôi bấy nhiêu phải không? Chẳng chỉ không mình làm rất lâu, sau này không phải làm nữa đâu. Gieo những hạt giống tí hon, hay những tổ ấm bé con bắt đầu.
chuyện cười hôm nay, dù nói không buồn cười mãi, nhưng cười đến khi em vui trở lại, anh sẽ nói khẽ bên tai. Thấy chưa em, thấy chưa em, nó bắt đầu lên đó, mưa bắt đầu tan đó, cho dù chuyện đời vẫn khó, đưa đến những gì em có, để chờ ngày mai anh quay trở lại, anh sẽ nói khẽ bên tai. Thấy chưa em, ngày mai có nắng vàng sẽ tàn nhanh, mình đâu có dễ dàng giữ lại tuổi sai, thế nên đừng chờ may mắn được ôm tay đắng mãi. Sẽ có ngày em thấy như chuyện buồn hôm ấy chỉ là chuyện cười hôm nay, dù nói không buồn cười mấy, nhưng cười để khi em muốn trở lại, anh sẽ nói khẽ bên tai. Thấy chưa em, có sao đâu, thấu chứ sâu. Ôi, rừng hay lá rụng, rừng không báo tin gì, chỉ cố che màn mưa. Lá em không nói một lời, không khóc không cười gì, cuốn theo chiều gió đưa, dễ như một cà phê cuối, dễ như cách em xua bàn tay gạo trên tiếng núi, dễ như cách em quay lại mình có lời tha thứ nhất đời. Vậy là lần cuối đi bên nhau, gay đắng nhưng không đau, nếu ai cũng mang tôi đi người mong đợi gì với tôi, tiễn em tới đây thôi, cú mưa cũng đang tàn rồi, y như một giấc mơ thôi.
Vì là bạn đây là kia cái nóng là rất đẹp, rất đẹp. Rồi đó. Đây à, mời miếng đó. Đồng hồ đang hát ru, hai cái tay đắm chìm. 10 đồng 20 sáng thu, chơi với chơi một đời lãng du. Xong rồi anh mơ một sáng em ngồi đàn móc đàn, anh ngồi xem đã tan, xem thời gian nó trôi nó tràn vào trong cà phê đang hòa tan khi trong cánh can. Có phải hai đứa đang rất an bình trong bức tranh của anh không nhỉ? Chơi với tôi bài nào dễ chân là si đô re mi hết không, không quá nhanh mà không quá lời. Xong rồi em ơi, một sáng em ngồi đàn móc đàn, anh ngồi xem đã tan, xem thời gian nó trôi nó tràn vào trong cà phê đang hòa tan khi trong cái can. Có phải hai đứa đang rất an lành trong bức tranh của anh không nhỉ? Trong bức tranh của anh phải không? Trong bức tranh của anh không nhỉ? Trong bức tranh của anh phải không? Móc đàn, anh ngồi xem đã tan, xem thời gian nó trôi nó tràn vào trong cà phê đang hòa tan khẽ trong cái can. Có phải hai đứa đang rất an lành trong bức tranh của anh không nào? Một ngày chẳng còn mây kéo về, nhìn lại từ đầu và mình vùi sâu trong cơn ngủ mê. Muốn cho thời gian trôi thật mau để quên đi, ta nhớ thêm để làm gì? Vì đường còn dài, mình chờ một ngày mai thức dậy chẳng còn mệt nhoài, và nụ cười em yêu vẫn còn đây. Ước mơ ngày xanh chưa thành câu chuyện về nhau, mãi đứng yên ở đằng sau. Đoạn đường ngày nào mình đi qua giờ đã hóa những cơn mưa buốt giá, rơi xuống nơi khóe mắt ai sau một đêm thật dài. Anh đã đánh mất anh rơi vào một ngày đẹp tươi đến thế, đã cố níu giữ nhưng không tìm lại được vòng tay đầy ấm êm. Cơn bão kéo qua đây và một ngày cuốn đi cuộc tình.
giận, cho anh vẫn nhìn thấy em thật gần. Đã lộ mặt trời từ ngày mình xa nhau vẫn vậy, từ ngày tuyệt vời ngày mình còn vui sao chẳng còn thấy, vẫn những vòng quay sao giờ đây chỉ mình anh, cô phóng xe đi thật nhanh. Đoạn đường ngày nào mình đi qua giờ đã hóa những cơn mưa buốt giá, ta đứng giữa những ngã tư nơi thời gian dừng lại. Và một ngày đẹp tươi đến thế đã cố níu giữ nhưng không tìm lại được vòng tay này ấm em. Cơn bão kéo qua đây và một ngày cuốn đi cuộc tình này để ta đứng nơi ấy bơ vơ. Anh đã đánh mất khúc ca trường này được hòa cùng ánh sáng. Xin lỗi vì đã đánh rơi nụ cười thật hiền này thật dễ dàng. Nếu có thể quay lại từ đầu có kịp giữ lấy nhau khi màn đêm buông dần, cho anh vẫn nhìn thấy yêu thật gần. Anh đã đánh mất anh rơi vào một ngày đẹp tươi đến thế, đã cố níu giữ nhưng không tìm lại được vòng tay này ấm em. Cơn bão kéo qua đây và một ngày cuốn đi cuộc tình này để ta đứng nơi ấy bơ vơ. Anh đã đánh mất khúc ca trường này được hòa cùng ánh sáng. Xin lỗi vì đã đánh rơi nụ cười thật hiền này thật dễ dàng. Nếu có thể quay lại từ đầu có kịp giữ lấy nhau khi màn đêm buông dần, cho anh vẫn nhìn thấy em thật gần. Và anh đã đánh mất anh giờ đây. Một chiều cuối thu nghe nắng trong tâm hồn, một hình bóng ai kia gọi mời, một trái tim vừa mở đời lại gần anh hơn nữa. Nhẹ hôn lên tóc em môi kề môi, nhưng ánh mắt trao nhau ngại ngần, hay bao dấu yêu đã bao lần. Anh chỉ cần mỗi em mà thôi, có chi đâu xa xôi, muốn em hôn lên môi em vờ như không biết tình anh là những mong manh, là mây xanh. Nói anh nghe rằng có em bên đời bỗng vui, chẳng thêm những ngày giá đông lạnh thăm, có thêm đôi tình nhân, có thêm đôi bàn tay ân cần, có em bên đời bỗng vui. Về đêm nghe tim mình chợt thao thức nhớ em, nhớ đôi vai gầy, nhớ tan thương này em ơi. Em
em ơi. Nắng vẫn chiếu môi em không, và đôi mắt ta ngồi đợi mong khẽ nói tiếng yêu thầm với em, với em. Có em bên đời bỗng vui, chẳng thêm những ngày giá đông lạnh tâm. Có thêm đôi tình nhân, có thêm đôi bàn tay em gần. Có em bên đời bỗng vui, về đêm nghe tin chợt thao thức nhớ em, nhớ đôi vai gầy, nhớ thân thương này em ơi, em ơi. Oh, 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 điều gì làm mình rời xa nhau em không nói, thà rằng mình thật lòng một câu ta cứ thế dần dần mình đành rời xa nhau đến khi ta giật mình nhìn lại thì ta đã xa đến thế. Dù rằng còn nhiều điều còn lưu chưa cất tiếng, đừng đành vội vàng tay buông tay ta cho quên những điều ta chót môi nhìn cười nhé em. Và thế là hết trong một chiều buồn em nói với anh, những đắm say ngọt ngào giờ đây trôi về nơi rất xa. Ta đã quên môi hôn chiều cùng anh biết. Và thế là hết trong một chiều buồn em nói với anh, ta nỡ buông đôi tay nhau khi còn đang dở dàng. Hai đứa nay đôi nơi bàn rằng mãi cuộc đời. Và thế là hết trong một chiều buồn em nói với anh, nhưng đắm say ngọt ngào giờ đây trôi về nơi rất xa. Ta đã quên môi hôn chiều hôm ấy anh. Và thế là hết trong một chiều buồn em nói với anh, ta nỡ buông đôi tay nhau khi còn đang dở dang. Hai đứa nay đôi nơi vàng dặm mãi muôn đời. Trong cơn mơ anh đã ước đôi mình chưa bắt đầu, chẳng nhớ thương nhau, chẳng ai vừa tình ai. Qua ngày mai ta chẳng thể nhớ đến tên nhau em ơi. Và thế là hết trong một chiều buồn em nói với
say ngọt ngào giờ đây trôi về nơi rất xa. Ta đã quên môi hôn chiều ôm anh biết và thế là hết. Trong một chiều buồn em nói với anh, nhưng đắm say ngọt ngào giờ đây trôi về nơi rất xa. Ta đã quên môi hôn chiều ôm anh biết và thế là hết. Trong một chiều buồn em nói với anh, ta nỡ buông đôi tay nhau khi còn đang dở dang. Hai đứa nay đôi nơi vạn dặm mãi muôn đời. Ngày vẫn những khó khăn, em vẫn xoay vẫn cùng những nốt thăng trầm, nhưng cứ vui lên em, vì ngày mai lại một cơ hội để ôm trọn thế giới ta. Cứ tan vào những em đêm tối nay, cứ tan trong một đêm này đắm say, cứ chung vui lắng lo vào sáng mai, chút yêu mình chắc đâu từng đúng sai. Bận tâm hay nghĩ suy bao âu lo em bỏ lại hết đằng sau. Đây là cuộc vui đôi khi cho em quên điều gì còn giữ trong lòng. Đây là người ta cho em cười, cho em say, cho em khóc vì đau. Nhưng cứ vui lên đi, vì ngày mai lại một cơ hội mà ta ngại làm chi này. Cứ căng và những em đêm tối nay, cứ tan trong màn đêm này đắm say, cứ chung vui lắng lo vào sáng mai, chút yên bình chắc đâu cần đúng sai. Cứ trong một lắng lo vào sáng mai, chút yên bình chắc đâu cần đúng sai.
cao chân tàn vạn những nghĩ suy mang về đây để được thấy người vẫn nhớ tôi một ngày. Đêm mang em về trong giấc mơ, tôi hát lên trăm lời vu vơ, vẫn những khuôn mặt cười dù biết sẽ không hề vui, dù hôm nay dẫu đúng sai vẫn yêu hơn ngày mai. Xin lỗi người vì những điều chưa nói ra thành câu, xin lỗi người vì bao ngày qua đã trôi về đâu. Mất bao lâu để ta tạm quên u sầu, để tim này vơi cơn đau, và những ký ức mệt nhoài chợt tan vào sớm mai. Cảm ơn người vì luôn cạnh bên sớt chia buồn vui, cảm ơn người vì đôi bàn tay không đành buông xuôi. Nước mắt nào rồi cũng sẽ trôi rất nhanh về nơi ấm êm vô cùng. Ta xin để lại nụ hôn một lần với ai. Mấy cái đèo Thích Lam Dung thuộc lắm. Cái từ qua mình cho cái bon đó. Lấy cái ghế gần mấy giặt đó. Có lẽ cái tầm tàu ra đâu quên mẹ. Tôi hát lên trong lời vu vơ, vẫn những khuôn mặt cười dù biết sẽ không hề vui, dù hôm nay dẫu đúng sai vẫn yêu hơn ngày mai. Xin lỗi người vì những điều chưa nói ra thành câu, xin lỗi người vì bao ngày qua đã trôi về đâu. Mất bao lâu để ta tạm quên u sầu, để tim này vơi cơn đau, và những ký ức mệt nhoài chợt tan vào sớm mai. Cảm ơn người vì luôn cạnh bên sớt chia buồn vui, cảm ơn người vì đôi bàn tay không đành buông xuôi. Nước mắt nào rồi cũng sẽ trôi rất nhanh về nơi ấm êm vô cùng. Ta xin để lại nụ hôn một lần với ai. Xin lỗi người vì những điều chưa nói ra thành câu, xin lỗi người vì bao ngày qua đã trôi về đâu. Mất bao lâu để ta tạm quên u sầu, tim này vơi cơn đau, và những ký ức mệt nhoài chợt tan vào sớm mai. Cảm ơn người vì luôn cạnh bên sớt chia buồn vui, cảm ơn người vì đôi bàn tay không đành buông xuôi. Nước mắt nào rồi cũng sẽ trôi rất nhanh về nơi ấm êm vô cùng. Ta xin để lại nụ hôn một lần với ai. Ta xin để lại nụ hôn một lần với ai. Còn lại gì sau những ai ấm mệt nhoài, một ngày mình giấu hết nước mắt cho ai. Em chỉ còn biết có suy tư ngày dài, đôi bờ môi đã khô đi như tình ai. Ngọt ngào từ anh em mắt
tí sao đành gạt nhẹ bờ mi em lau đi tên anh. Đâu là lời hứa nơi con tim chân thành, đâu là hơi ấm khi đêm nay tàn canh. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, quên đi hết tất cả những điều gì đã vỡ nát, quên đi những câu nói dối gian của người, quên đi bao câu hát em trao nụ cười. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, nơi em không đem trái tim mình lấp ngày tháng, nơi em không cần níu tay ai một lần, nơi em cho đi nhớ thương không ngại ngần. Em sẽ đi tìm một giấc mơ, từng ngày dần mang theo bước chân dạ rời, mình dừng lại đây trong con tim nghĩ ngợi, như là đêm cuối ta một câu tạm biệt, để lại lời hứa anh còn chưa thực hiện. Ta rằng mình muốn tay xóa đi kỷ niệm, đèn lòng ra sáng những vết nứt trong tim. Em về với những đêm chưa bao giờ đầy, trốn mình trong giấc mơ em đang ngủ say. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, quên đi hết tất cả những điều gì đã vỡ nát, quên đi những câu nói dối gian của người, quên đi bao câu hát em trao nụ cười. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, nơi em không đem trái tim mình vùi lấp ngày tháng, nơi em không cần níu tay ai một lần, nơi em cho đi nhớ thương không ngại ngần. Em sẽ đi tìm một giấc mơ, một giấc mơ như ngày bắt đầu, một giấc mơ em xin ngủ sâu. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, quên đi hết tất cả những điều gì đã vỡ nát, quên đi những câu nói dối gian từ người, quên đi bao câu hát em trao nụ cười. Em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, quên đi hết tất cả những điều gì đã vỡ nát, quên đi những câu nói dối gian từ người, quên đi bao câu hát em trao nụ cười. Oh no no, em sẽ đi tìm một giấc mơ khác, nơi em không đem trái tim mình vùi lấp ngày tháng, nơi em không cần níu tay ai một lần, nơi em cho đi nhớ thương không ngại ngần. Và em sẽ đi tìm một giấc mơ, một giấc mơ. Em nói trên môi, anh biết đây là đêm cuối bên nhau mà thôi. Nhìn lại từng khoảnh khắc, từng tồn tại, ta từng thở dài. Mắt em nhòa đi mascara, em trách anh không đi đến nơi gọi là nhà. Dù vạn ngày cũng chẳng để lại gì, tim mình thầm thì mình còn lại gì ngoài cuộc gọi 2 giờ đêm, mình còn lại gì ngoài ngày dường như dài thêm. Nụ cười mà ta vô tình bỏ lại trên môi em sớm mai giờ xa quá. Mình còn lại gì ngoài nhà lời yêu đã trao, mình còn lại gì ngoài tình đã phai từ hôm nào. Lại một ngày trôi đi về mây ngàn, em đi cùng đêm tàn mờ sương khói. Câu tạm biệt em nói trên môi, anh biết đây là đêm cuối ta say mà thôi. Nhìn lại từng khoảnh khắc, từng tồn tại, ta từng khi dài. Mắt em nhòa đi mascara, em chắc anh không đi đến nơi gọi là nhà. Dù vạn ngày cũng chẳng để lại gì, tim mình thầm thì
lại gì ngoài ngày dường như dài thêm. Nụ cười mà ta vô tình bỏ lại trên môi em sớm mai giờ xa quá. Mình còn lại gì ngoài ngàn lời yêu đã trao, mình còn lại gì ngoài tình đã phai từ hôm nào. Lại một ngày trôi đi về mây nhàn, em đi cùng đêm tàn bờ sương khói. Mình còn lại gì ngoài cuộc cõi hai giờ đêm, mình còn lại gì ngoài ngày dường như dài thêm. Nụ cười mà ta vô tình bỏ lại trên môi em sớm mai giờ xa quá. Mình còn lại gì ngoài ngàn lời yêu đã trải, gì ngoài tình đã phai từ hôm nào. Lại một ngày trôi đi về mây nhàn, em đi cùng đêm tàn mà sương khói. Câu tạm biệt em nói trên môi, anh biết đây là đêm cuối đã say mà khô. Nhớ lại từng khoảnh khắc từng tồn tại, ta từng khờ dại. Tôi vội lên trên chuyến xe về đây tìm được. Mắt em chợt cay khi nhớ một người thương. Kính xe vừa tay áo mới sau cơn mưa rào. Tay em vội lau những xót xa trên má đào. Em đừng khóc nếu tình mình chưa thành ngày. Em đừng khóc nếu mình nhận không nghe gặp lại. Em đừng khóc nếu ta chưa thấy được cầu vồng sau nhiều cơn mưa. Em đừng khóc nếu một ngày không là nụ cười. Em đừng khóc nếu lòng mình đau vì một người. Em đừng khóc. Tối nay quả là đêm trắng, em nằm yên trong phòng. Mắt
chưa thấy được cầu vồng sau nhiều cơn mưa. Em đừng khóc nếu một ngày không là nụ cười. Em đừng khóc nếu lòng mình đau vì một người. Em đừng khóc và em đừng khóc. Em đừng khóc nếu tình đã trôi qua một ngày. Em đừng khóc nếu mình nhận không nghe được lại. Em đừng khóc nếu ta chưa thấy được cầu vồng sau một cơn mưa. Em đừng khóc nếu một ngày không là nụ cười. Em đừng khóc nếu lòng mình đau vì một người. Em đừng khóc và em đừng khóc. Trên phim đàn em bỏ lại nhạc khoáng nhạc màu. Em bỏ lại nỗi nhớ ngày đầu. Em quên một câu nói đừng đi. Thêm chút đường ly đen dường như trắng giữ lại như cung đàn đã hóa khơi dài. Trên thuyền một mình giữa tay ai. Ký ức xưa ta còn nhau, còn đâu em hỡi những lời đã cố gắng quên đi dần cho tình mình đã vỡ đôi. Em tiếc nuối về làm chi, còn lại những giọt buồn trên mi. Mà những thanh âm kia cùng em đi, gửi lại những ký ức đã trao về em. Một ngày đầy nắng mỗi lúc mây tan vào đêm. Một ngày người ghé thăm, ngày mai nắng nhiều nhạt hơn và ta thức dậy như đã lớn. Tôi giấc mơ trôi đi, em có quên đôi khi một mai. Ta lỡ hẹn ánh mặt trời trên nóc nhà. Quay sang nhìn như hai người lạ, đưa tay chào nhau cuối sân ga. Ký ức xưa ta còn nhau, còn đâu em hỡi nhiều lần đã cố gắng quên đi rồi cho tình mình đã vỡ đôi. Em tiếc nuối về người làm chi, còn lại những giọt buồn trên mi. Mà những thanh âm kia cùng em đi, gửi lại những ký ức đã trao về em.
đứng chơi đấy rồi. Hả? Anh chơi đi, anh chơi đi. Đó. Cái hai cái cuốn đó tụi mẹ. Tỉnh ra thì kêu tạm á. Hả? Vừa ra thì kêu tạm em á. Sao? Thì 10 mét vuông chục rưỡi rồi. 2 mét vuông 300 nữa. Tôi đánh thì đã 200 rồi. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let it go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of the clouds. Hoping one day you make a dream out. The truth comes slow. So Hả? Thả đi, đưa đi nó xong đi. Đưa đi xong đi, xong đi. see when you go. Đưa bên ngoài, đưa đi nó xong. Maybe one day you'll Ra understand. ngoài phải lao đi. Everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to slow. Only know you love her when you let Học her đi, go. em học đi tránh thủ đi, thôi là anh cân bên đây nữa. Thôi là bắt đầu bắt vào học đi, em không đó. Thôi đánh thủ học đi, học đi. Only hate the road Thôi đánh nó thứ nữa. missing home. Đưa đánh ra thằng gì đó, chưa bắt đầu bắt vào, chỉ là cái thứ nữa nè. Hả? Thôi là phải đọc bản ngay để đánh cân em thứ nữa. Đi học đi, đánh thủ học đi. Same Hả? old empty feeling in your heart. Stuck on Vậy thì sẽ đấu không? Đọc mấy bài đó sẽ đấu. Sẽ học được không? Đánh thủ không? Will you see you when you fall asleep? Never to touch and never to keep. Cause you loved her too much, you dive to. Our nice eye was said. If you just a fish, I would be like It's burning low. if you live this whole life, you live Sun when it starts to snow. ladies and gentlemen on the today on fly we have Mondays Creek, glad you could come. Not only those that even fish climb trees, but also in the climb down and do a 10-mile run. Tell me, school, are you proud of things you've done? Turning millions of people into robots, did you fight back what? You see, how many people relate to that screaming up, screaming class, and they were fighting their grief, thinking they're stupid and believing they're stupid. So your honor, Social media and marketplace like, integration to sell your products directly on social channels and reach more shoppers by connecting your store to Amazon, eBay, and more. Head over to Shopify and start your free trial today. Growing a startup is tough. You have limited here's a model they resources and call a lot recognize it. And here's a quote from 150 years ago. Now, different, right? Here's a quote. Here's a car today, and here's a car 150 years ago. Well, different. Well, get this. Here's a different. Here's a different. Here's a platform of today, and here's a platform we used for 150 years Dear ago. future Nothing generations, had changed yet. I think I speak for the rest of us when I say sorry. Sorry we left you with our mess of a planet. Sorry that we were too caught up in our own doings The whole doing to do to something. do something. Sorry we listened to people who made excuses To to do nothing. do something. I hope you forgive us. We just didn't realize how special the earth was. Like a marriage gone wrong. We didn't know what we had until it was gone. For example, I'm guessing you probably know it as the Amazon desert, right? The Amazon Well, desert, believe it or not, it was once the called the Amazon is Amazon as well as rainforest, right and now there it's were only
billions of trees there, all of them gorgeous. And oh, you don't know much about trees, do you? Well, let me tell you, trees are amazing. I mean, we literally breathe the air they are creating. They clean up our pollution, our carbon. They store and purify water, give us medicine that cures our diseases, food that feeds us, which is why I'm so sorry to tell you that we burned them down. Cut them down with brutal machines, horrific, at a rate of 40 football fields every minute. That's 50% of all the trees in the world gone in the last 100 years. Why? For this. And that wouldn't make me so sad if it weren't so many pictures of leaves on it. You know, when I was a child, I read how Native Americans had such consideration for the planet that they felt responsible for how they left the land for the next 7 generations. Which brings me great sorrow, because most of us today don't even care about tomorrow. So I'm sorry. I'm sorry that we put profit above people, greed above need, the rule of gold above the golden rule. I'm sorry we use nature as a credit card with no spending limit, overdrafting animals to extinction, stealing your chance to ever see their uniqueness or become friends with them. Sorry we poison the ocean so much that you can't even swim in them. But most of all, I'm sorry about our mindset, because we have the nerve to call this destruction progress. Hey, Fox News, if you don't think climate change is a threat, I dare you to interview the thousands of homeless people in Bangladesh. See, while you were in your penthouse nestle, their homes were literally washed away beneath their feet due to rising sea levels. And Sarah Palin, you said that you love the smell of fossil fuels. Well, I urge you to talk to the kids of Beijing who are forced to wear pollution masks just to go to school. See, you can ignore this, but the thing about truth is, it can be denied, not avoided. So I'm sorry, future generations. I'm sorry that our footprint became a sinkhole and not a garden. I'm sorry that we paid so much attention to ISIS and very little to how fast the ice is melting in the Arctic. I'm sorry we doomed you, and I'm sorry we couldn't find another planet in time to move to. You know what? Cut the beat. I'm not sorry. This future, I do not accept it. Because an error does not become a mistake until you refuse to correct it. We can redirect this. How? Let me suggest that if a farmer sees a tree that is unhealthy, they don't look at the branches to diagnose it, they look at the root. So like that farmer, we must look at the root and not to the branches of government, not to the politicians run by corporations. We are the root, we are the foundation, this generation. It is up to us to take care of this planet. It is our only home. We must globally warm our hearts and change the climate of our souls and realize that we are not apart from nature, we are a part of nature. And to betray nature is to betray us. To save nature is to save us. Because whatever you're fighting for, racism or poverty, feminism, gay rights, or any type of equality, it won't matter in the least. Because if we don't all work together to save the environment, we will be equal, extinct. So, hey guys, for the past several weeks I've been here in Africa. Hello. Witnessing the horrific destruction of the rainforest to inspire you to write this piece. Why are forests being destroyed at such an enormous rate? This. To aim to live in a world where destroying trees makes you money. So what can we normal people do about it? One way to directly fight the destruction Trường em này em lặt cái gậy kia, đổ cái gậy kia. standing for trees, not only can you save the Phải lives không? of trees, help forest communities, and protect the rights of Nếu quá animals cứ and kiểu gì cũng phải homes, làm you một will bộ also một balance dâu the để amount cho of cái pollution and you yourself Chắc cái involved đã. with your everyday activities. làm thì chỉ có thể Makes thứ you sáu part of the được solution. rồi, chứ làm phải nếu chúng ta có về đến thì thứ This is sáu an option that I Rồi, chose. lũ rồi. But thì whatever người way ta that cảm you thức choose to kiểu stand for bãi trees, cả cả tính thế rồi cái thứ sáu ấy thì em cứ nghĩ quen cái mắt cả cái đứa không biết and the trees cut thì down, đứa có tả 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 man tả didn't realize
not be Bạn able ba. to. Ai là sáng tháng bán à? 10 tháng nó tháng nhiều nhá. Được các bé. Rồi bữa ní xin lỗi ba chưa bỏ nhưng mà cuối tháng ở bên đôi tháng mới. Nha. Mình đi xin lỗi ba chứ có. Ủa, nó sáng nhiều cho con cho vui. Ba ơi, nó sáng nhiều cho vui. Sáng ta học kia cho vui à? Ba đừng có chơi ra. Sáng có là chơi đi. Được cái đá sáng nhiều thì chơi vui nhá. Đó mấy ba đi ngủ chứ ba. À, đi cô hả? Sáng nay đi cứ sáng sáng cho mà sao đi chân nào? Bố đồ bố chứ bố đồ. À, sáng nhiều là cũng được nhiều đó. Dạ, cũng là sáng nhiều quá nhá. Làm đẹp cái tụi nó thành đẹp. Dạ. Ăn đẹp thì cũng có sáng thôi chứ. Làm mấy cái thành đẹp. Dạ, con cảm ơn. Các bạn. Cái chuyện đâu nghe cũng này. Dạ. Nhìn sáng sủa hết. Nhìn sáng sủa hết. Nhìn sáng sủa cái nhà. Mười đâu được thầy. Nước hầm rửa chứ lâu chứ nước tức. Dạ, lớp trừ thì rất sức mình. Chứ còn hạ thì biết. Quẹt cái nắng nó quẹt xuống đến đâu cho đẹp. Dạ. Còn quẹt thì đến tương nên là... Nó ra nó ra đi thế đó. Dạ, có đâu ba. Nó ra đấy. Dạ. Nó ra đây nha. Thì mắng cái nhánh để chứ ngôi tồn chứ có là lên Tết người ta la một thời chỉ một thời phù với nước thắng là ẻ một chắc bỏ những cái nhánh của nguyên người làm thế này người tồn thì người ta sáng Của em đây là. Của em đây là. Con phế Facebook của anh là có gì nó phóng cái lá được cái anh gửi qua anh cân anh mua cái lá được không? Anh muốn đến chia sẻ chính chúng nó không được. Cái việc anh xé những nó có gì em tưởng là anh xé anh lái trực tiếp đến Facebook. Anh chia sẻ link chúng thì anh từ xé ba thôi thì anh muốn chia sẻ được nhỉ? Hả? Đúng rồi, anh lấy link một link stream trực tiếp của chúng ta. Đó, anh là stream. Nếu mà anh muốn zoom trực tiếp theo một stream trực tiếp sáng theo cái zoom lên trên máy của anh zoom nó sẽ lấy luôn cái zoom lên luôn. They're cheat codes that will give Anh you cứ tải an bố về. advantage in any Anh area tải bố về of đi. your life. So Anh listen, tải đi, anh tải đi. don't learn this. Rồi lái đi quá nhá, máy stream hay là máy cá. Điều không ấy, cái máy nó zoom để zoom ấy. 30 seconds before Máy you cái zoom nhá. decide whether Ra you một like máy, it or máy not. cái You see, stream there máy is cá để every rồi đây person cái máy gifted stream nó enough năng. to have a second chance Thế to tao make máy cá the sau đó first. cái máy đó. You know, Cái some này, people tell cái kids máy ấy, you just cái máy có thể realize stream ấy coming, but là when chỉ you cần grow là up, giỏi you một dùng realize nữa. that book publishers actually spend hundreds of thousands Giống kiểu là mình sẽ on lên this luôn, books mình and sẽ làm đến designers to cái create the thôi. best looking cover. So always put your best foot forward. Harsh truth number 2. School will make you a living, but self-education will make you a fortune. You see, the system is not broken. It's meant to be like that. They never wanted you to be successful, so you have to go after it. Harsh truth number 3. Clothes don't make the man, but they give them a purpose. You see, as much as I love to wear sweatpants and business meetings, I understand one thing, that life is a stage, and the best actors are paid. So you better make sure your costume fits the role you want to play. In other words, dress like you want to be a dresser. Nó 6 khối thì đây lửa cái án mình coi là Harsh truth được number nữa. 4. But the best fashion statement is a nice Đó là box. 6 số So bên đây. today, yeah, it will never go out of style. See, those people claim they work out for health. Yeah, the truth is most people just want to look good naked. But see, most people don't have the knowledge to achieve this. Most people run on the treadmill day after day, year after year, never achieving the real results. They want to get in shape, but haven't determined which
men live thì á, khi mà học đến cương là sẽ mua đôi khi cái gì để nó phải cùng cái ngưỡng sau khi nhớ ở mua rơi cái hàng đấy học lề nó đi khỏe lề nó có thể bỏ đi lên mua lên em lão nhá cũng bỏ đi lên bây giờ nó sẵn sàng lắm rồi thành động theo kinh nghiệm này tôi phải học cho đó bảo cái lao được hai đứa học được kinh nghiệm la la này nữa 7%. What we said is 38%. And we đi talked đeo vậy about đeo thầy cái đó cái mặt balance của mình from đeo balance. You see, nothing will improve their confidence and self-esteem than learning how to speak, learn how to get your point across, tell stories and connect. You will move up in your industry faster than any other activity. Arch truth number 6. Now here's a crazy study for you. They asked 1,000 parents and 1,000 teachers who is responsible for developing the self-esteem in children. 72% of parents said the teachers were. 78% of the teachers said the parents were. See, this is just like life. Everybody is blaming somebody else. Nobody is taking responsibility. See, real men take responsibility for everything that happens in their life. The way they look, the money in their bank account, the position at their job, the way that other people treat them. You see, blaming is draining. It's basically giving away your power. When you take ownership, then you keep your power and you dictate your power. Verse number 7. If you don't find and live your purpose, you will regret it for the rest of your life. See, you are not here to just work and live and then die. That is not your purpose here. But if you don't find your purpose, that's exactly what's going to happen. See, you can make money. You can make all the money, but you can't make time. You can't get that time back. That's why they say never become too good at something you hate. Because the world will make you do it for the rest of your life. This is why I created the purpose for you. Em cô à? See, if you're struggling to find your purpose, or maybe you don't even think you have a purpose, or maybe you're starting a new chapter in your life, I will tell you that finding your purpose is a simple matter of putting the right pieces into an equation. Check out the description box below. Have you been sitting on a smart business idea and need to get it online? GoDaddy makes it fast and easy with user-friendly products and tools to help you on your entrepreneurial journey. Plus, get AI to help build your business for you with the all-new GoDaddy Aero experience. Start for free at godaddy.com. Arch truth number 8. Go where you're celebrated, not tolerated. One of the largest and longest studies in U.S. history is the Harvard Grant Study. They did this study over 75 years, spent $20 million, and tracked the lives of over 268 men. And they found one thing. You ready for it? Happiness is love. Full stop. They found that people with deep connections are more successful at work, live longer, and are happy. So remember this, you can't change the people around you, but you can change the people around you. Never hang on to bad friends just because you've known them for a long time. Arch truth number 9, your mornings are sacred. They are for affirmations, not information. Meditation, not social media agitation. See, when you wake up and you start responding to messages, you're playing defense. When you start your day in alignment, you're playing offense. Think about this. Scientists have concluded that the first 7 years of a child's life will dictate how he or she will turn out. If a day is like a mini life, then the first 2 hours of your day will dictate how your day turns out. So inject positive energy into your morning, and you will feel the effects throughout your entire day. Harsh truth number 10. Your morning routine is meaningless if you don't have a good night routine. So many people obsess over the morning routine, and they sleep on the night routine, pun intended.
But it's stupid, right? It's like if you don't have a good night's sleep, then you won't have a good day. So get you a good night routine. Set an alarm, not for when you want to wake up, but for when you want to go to bed. This is a game changer. Lay your clothes out the night before and write your to-do list the night before. Finish your day before it starts. You will set yourself up for success. Oh, and here's your bonus. Here are my 8 cave rules. Take a photo of it, and I guarantee you will have the best sleep you've ever had in your life. Which brings me to number 11. If you're not being grateful, you're wasting your life. Gratitude is a superpower. Scientists are all in agreement. People who are grateful are more intelligent, they are perceived as more attractive, they live longer, and they make more money. This is why I created the 3 Times Happier Journal. I spent years working on it, and I think it's the best journal on the market. But honestly, I don't care what journal you use. Even if you just use a piece of paper, a blank sheet of paper, write down 3 things that you're grateful for every morning, and it'll change your life. One sad Harvard study showed that 83% of people in the U.S. do not set goals for their life. 14% only think about them, and just 3% write them down. If you're in the 3% club, there's a 300% greater chance that you actually meet your goals. You see, in life, you need goals. If you shoot for nothing, you will hit it every single time. If you kind of want something, you will get kind of results. And put your goals down on paper. If it's not on paper, it's fake. Harsh truth number 13, you should either have a supportive partner or no partner at all. There is no third option. You see, the best relationships are not 50-50. No, that's a big lie. The best relationships are 100. Each person giving their all, giving their heart to support the other to become the best version of themselves. You see, there's 3 types of love. Love it, love because of, and love period. You find somebody that's in love period, hang on to it. Harsh truth number 14. This brings me to the best relationship advice I ever got. See, so many people say, I'll take care of you, baby, you take care of me. No, that's stupid. See, the best relationship advice is, I take care of you for you, and you take care of you for me. Relationships today, a lot of them are codependent, right? 2 toxic people poisoning each other. Heal yourself, and you will attract more healing into your life. Harsh truth number 15, fall in love with solitude. You came into this world alone, and you will have to leave this world alone. Yet so many people are afraid to sit by themselves, to sit alone and find out who they really are. And yet the greatest people in history went into solitude and became great. That's because the most beautiful pictures are always developed in the dark room. Harsh truth number 16, you are who you are today, where you are today, and how you are today. Because of the conversations you had, the movies you watched, the books you read, and the music you listened to. See, this is all information. And see, if you don't like who you are today, or where you are today, then you must change the information that you allow to enter your mind. Protect what you let into your mind like your life depends on it, because it does. Harsh truth number 17. Just like a tiny rudder controls the direction of a ship, so does your tongue control the direction of your life. Are your words pointed in the right direction? Never use words to describe a situation. Use your words to change the situation. Feel the fear, but speak faith. When people ask me how I'm doing, I never say, oh, I'm okay, or not bad. Because the subconscious only hears bad. I say I'm terrific. I'm getting better. I say, you know, I feel like I had the deck set. Thân mình dẫn quay này. Đến nhà anh ơi. Anh có cái mây do không? Nó hở ấy, nó hở điên ấy. Chứ nọ biến cứ cái mẫu cái giật chứ giật sờ luôn anh. As my guy Henry John says, speak life. Along with this development, I want to tell you guys about Shopify, a platform that makes starting a business incredibly easy. Shopify helps you turn my YouTube channel into a business, and they can do it for whatever you're passionate about, like climbing mountains. If you've ever bought my merch or vehicles, you've used it. I'm forever grateful for them because I have used them to get 20 million subscribers. Shopify powers businesses in 175 countries. Starting a business can be scary, kind of like a
allows you to wake up every single day, which allows you to risk. Can you go to the elevator next time, Gibby? This is Al Shopify now. To be honest, I couldn't have done it without Shopify. Go to Shopify.com and start your free trial today. Exciting, what's up, what's up? Hey, how's the New Year's resolution? What are you talking about? You know, YouTube channel you say you're gonna start? Well, yeah, I'd like to, but editing's really hard and coming up with a thumbnail stresses me out. Thinking of content ideas. I don't do any of them. I use Tuber. What? Tuber. It does everything for SEO optimization, helps you with thumbnail, video topic planner. Well, I have ideas. Yeah, but Tuber gives you niche insights, which means that they know which topics to kill you. So get this. TubeBuddy's related video manager allows me to link videos across all of my channels instantly. TubeBuddy has everything. It helps creators like you start your YouTube channel and stay consistent so you can actually follow through on your New Year's resolution. Wow, this is so awesome. I had no idea TubeBuddy existed. I'm gonna go try it today. Bring. Harsh truth number 18. Willpower doesn't work. Environment will beat willpower every single time and twice on Sundays. See, you could be the laziest, least disciplined person on the face of the earth and still be successful if you shape your environment in an intelligent way. You see, because every action is born from a thought, right? And every thought is born from a stimulus in your environment. So if we want to change our thoughts in a positive way, we have to change our environment in a positive way. When a flower doesn't grow, we don't blame the flower, we blame the soil. So many people go around blaming themselves when they're not blaming. Well, maybe you should stop blaming yourself. Maybe it's your environment. Maybe it's not you. Maybe it's your soil. Harsh truth number 19. Don't trust people. Now don't distrust people, right? Give them the benefit of the doubt, but put your trust in God. Trust that the universe always has a plan. And if you have full trust that all is well and unfolding as it should, I promise you will never be disappointed. Again, harsh truth number 20. 99% of your suffering is self-inflicted. See, there's a difference between pain and suffering. Pain is a mandatory class that everybody has to take on earth. Suffering is optional. It's an elective. Suffering is reliving that situation over and over again and saying it shouldn't have happened. And that poison will get you every time. You see, nobody ever died from a snake bite. It's the venom that kills you. Harsh truth number 21. If you have more than 3 priorities, sorry, you don't have any. You see, most people are scattered, dispersing their time in so many different areas that they never get anything meaningful done. They major in minors. Successful people, see, they know they have only a limited amount of energy, so they delegate, they automate, or they eliminate tasks so that they can stay in their genius. Bruce Lee said, I fear not the man who has practiced 10,000 kicks once, but the man who has practiced one kick 10,000 times. Harsh truth number 22, discipline is freedom. So many people in this world go around saying, oh, I'm free. I want to be wild and free. And they go around doing anything they want when they want. They're not free. In fact, most of them are prisoners to their impulses. Discipline is free. You see, if you take a train off the tracks, it's free, but it can't move. If you take a steering wheel off a car, it's free, but where you gonna go? See, true freedom requires habits, routine, and structure. The sailor only has freedom of the seas when he disciplines himself enough to look at the compass. Harsh truth number 23, too much humility will kill you. You know the story of Icarus, where he was told not to fly too high, or the heat from the sun would melt the wax from his wings and he would fall to the earth dead. Not many people know he was also told not to fly too low. Don't cover your light. Be proud of who you are and what you do. If you're too passive, you will get passed by. If you're too passionate, you will end up a casualty. Harsh truth number 24. Nothing survives without food. This is the law of the universe. Your passion with God, your relationship with God, if you don't feed it. They need constant injections. The same is true for negative things in your life.
right? Your bad habits will die if you stop feeding them. Your hatred will die if you stop feeding them. Everything dies without food. So start the weeds in your life and feed the flowers. Harsh truth number 25. Stop living on the rules of other people. Write your own. Family, parents, everything you have about yourself that isn't in harmony with your heart. You see, now is the time to abandon all expectations. Now is the time to develop your own passions, your interests. Dive into your obsessions. Don't fall into the cultural trap. At this stage, don't live your life based on the timeline of somebody else. Harsh truth number 26. Be careful who you idolize. See, the man in front of the camera is often not the same man behind the scenes. Are they happy? Are they fulfilled? Are they loving? Are they truly healthy? Ask yourself these questions and make sure you're not blinded by somebody's charisma that you see on Instagram. See, I've personally met a lot of people, a lot of celebrities, a lot of podcasts, successful people with millions of followers. And let me tell you this, the ones who think have them together are usually the ones standing. Harsh truth number 27. Positive thinking doesn't always work. Negative thinking always does. Looking back at past mistakes is what I call failure reinforcement. Do not live your life looking through a rearview mirror. Forgive yourself. Forgive the person that you were. You didn't know any better. Now move forward. Harsh truth number 28. You can read the books. You can watch the videos. You can have a blueprint. But if you don't change the way you see yourself, nothing else will change. This is called the trend factor. And it's the reason why we retake all the time. It's the reason why 97% of people who win the lottery go broke within 3 years. You see, because of your achievements exceed your self-image, you will unconsciously engage in self-destructive behavior. Because remember, one very important thing that we not see is the strongest part of the human mind is the need to maintain consistency with your identity. If you don't change your self-image, your life won't change. Khỏe đấy, được gọi là nghe kể thôi. Harsh truth number 29. One day, the devil laid out his gleaming razor-edged tools upon a worn and ancient wooden table. He announced a fire sale and carefully marked the price upon each tool. Anger, $100. Resentment, $400. Hatred, $600. Each tool sold almost as quickly as it was placed upon the table. Toward the end of the day, an old man in worn clothes approached him. The man eyed the tools that remained, but was taken by a certain tool at the end of the table. The tool resembled the long fangs of a viper. Its chrome-like pointy tusks caught the sun and sent flashes of blinding light everywhere. With one hand, the old man blocked his eyes from the glare, and with the other, he reached for the tool. As he grabbed hold, the tool's steely needle tips nearly pierced his hand. This seemed to please the old man. He snatched up the tool and held it to his chest. With a glint in his eye, the man asked the devil, "How much for this one?" "I'm sorry, that tool isn't for sale," the devil replied. Without hesitation, the man said, But I'll pay double. I know how valuable it is." The devil narrowed his eyes and hissed, "Sir, I've told you that tool is not for sale. Nor will I ever sell it. It is the most useful tool I own, and without it, I won't be half as effective in my work. With that tool alone, I can accomplish my every task. Now, good day, sir."
rejected, the man looked once more at the shiny tool and then slowly placed it on the table. With almost a whisper, he said to the devil, "If I can't buy it, would you at least tell me its name?" A slow and wicked grin grew across the devil's face. "Promise of man. Its name is discouragement." Encouragement, coming from the French word coeur, meaning heart. Discouragement, away from the heart. Ladies and gentlemen, life is tough. You may have been overlooked, underrated, overshadowed, underestimated. You may not have the money, the resources, the perfect genetics, or the perfect past. But I tell you this, if you have a 5-letter word called heart, that is all you will ever need. Do not be discouraged. Please do not go away from your heart. You are the hero you have been waiting for. And see, the hero cannot start at the top. That's a boring movie. The song is called Started from the Bottom for a reason, bro. The only way you can start at the top is if you're digging a hole. The greater the challenge, the greater the growth. As long as your heart says yes, you can overcome a million no's. I read a story yesterday. Apparently in 1851, a preacher took the stage and said if man was meant to fly, God would have given him wings. Then he went on to say that man would never fly because flying is reserved for angels, and the audience clapped and agreed. But in that audience, that day, were 2 boys sitting next to each other who will come to be famously known as the Wright brothers. But that's not all. You might want to sit up and adjust your posture because this may shock you. The preacher, the man who spoke that sermon was Milton Wright, their very own father. What I'm trying to say is you will face doubters, probably in your own family. No disrespect, but they all have the same disease, and it's chronic. It's called possibility blindness. They can only see with their eyes, not with their hearts. It's quite sad. Think about history. Let's go back in the past. You do know that Michael Jordan was not the first pick of the draft. Tom Brady wasn't the first. He wasn't even the 100th pick. He was the 200th pick. Every team passed up on Tom 7 times. Steph Curry wasn't the first pick. He was not. In fact, they told Steph he was a long shot. He said, fine, I'm a long shot. So he became the best 3-point shooter of all time. Ladies and gentlemen, you ever tried to throw an arrow? It won't go very far. Only when that arrow is pulled back will it spring forward. Likewise, you must be pulled back in life. It is literally necessary to have haters, to be doubted. This whole world will discourage you. People will try to ruin you. But if you follow your heart, you can dodge the bullets that they shoot at you. You can build a mansion with the bricks that they threw at you. Just make the decision now for the future you. Get out of your head and into your greatness. You can't stroll to your goals. You keep being casual, you will end up a casualty. Death is not the greatest tragedy of our time. The greatest tragedy is what dies inside of us while we're still alive. I don't mean to offend you, but not trusting your gift is sinful because by God, it was put in you. I don't know what you've been through, but trust your heart, it will defend you. And if you do that, then I promise, when the devil comes, and he will come, his favorite weapon will be ineffective against you. Wait, don't click off. You see, so many people watch these videos and they never do anything. They let the motivation die. See, my goal for the last 15 years is to encourage you to find and live a life of purpose. See, you are not here to just work, pay rent, and then pass away.
Click the link in the description and take my purpose quiz. Find out if you are just making a living or really living your making. Ready to activate AI across your enterprise now? MuleSoft can help. It's the unified platform for integration, automation, and API management that helps you put AI agents to work faster across your entire enterprise. Want to use AI to build workflows in seconds or personalize customer experiences in real time? It all starts with integration. AI works best when you can access all your data. And with hundreds, if not thousands of applications, that data is everywhere. With MuleSoft, developers and admins can choose. Connect your systems with code or use natural language prompts. Build APIs faster, then reuse them, and generate complex integration flows instantly. Once everything's connected, automate processes to extract data wherever it lives, from third-party and legacy systems to paper documents. Connect AI agents from Agentforce to third-party systems data and let them do the heavy lifting, delivering a better experience for your teams and your customers. And don't worry about managing those APIs. You can govern and supervise your entire IT estate from one place, ensuring every connector, API, and AI agent is secure. It's why we're trusted to power thousands of industry-leading companies, and why you're closer than ever to launching trusted AI across your enterprise. Go agent first, faster with MuleSoft. Sẽ nhận chúng ta các giải thưởng để tốt hơn mỗi ngày cùng number one tích năng lượng với nhau lên. Do you know what day of the week you are most likely to die from a heart attack? Take a guess. I'll give you a second. It's Monday. Care to guess what time? It is between 8 and 9 a.m. Do you know what else happens Monday at 8? That is the same day and time people get ready to go into jobs they hate. Coincidence? Coincidence? I don't think so. I don't think so. Take a look at this chart. Take a look at this chart. This is the lifespan of the average person. On average, we live about 80 years. If we're lucky, we start working at about 18, and we work, and retire at about 67. Now, what does this tell you? That for better or for worse, the majority of your life will be spent at work. Do not spend that time unhappy. Like my friend Jay. See, Jay would always say, when I finish school, then I'll be happy. Well, Jay finished school, but he wasn't happy. So then Jay said, when I get a job, then I'll be happy. Jay got a job, but he still wasn't happy. So Jay said, when I get married, settle down, and have kids, then I'll be happy. Well, he got married, settled down, had 2 kids, but still wasn't happy. So then Jay said, okay, when the kids leave home and I retire, then I'll be happy. Well, the kids left home and he retired, but he still wasn't happy. So Jay started going to church. And I asked Jay why he was going to church so much. And he said, because when I die, then I'll be happy. Jay's story, however sad, is not unique. I could have replaced Jay with Johnny or Bonnie. In fact, Jay's initials stand for just about everybody. Many of us are like Jay, but it is not our fault. We have been tricked to stay stuck in jobs that are literally making us sick, and to be, and then people. You
know about the and then people, right? It's people who constantly say, and then I'll be happy. Ladies and gentlemen, we must go from living as and thens to becoming right nows. We have to be happy right now. We have to be How? happy We must right either now. find a job How? we love We gotta find a job or we bring love. more love And into find our more jobs. love And it's in our jobs. time to step time out to of step the rat out. race. Because the funny thing is, even if you win, make a load of money, hold up the trophy that everybody else. And chasing You're still a everything furry that rodent with a pointy bothers nose and long tail. long tail. Wake up. Wake Stop up. playing with your life. This Stop ain't a video playing game. with your This life. ain't Mario Kart. This ain't Fortnite. There is no try again, but no option to redo this level. When the game's over, game's over. But there is one cheat code to the human console, and that is to take control. And to stop buying into the lies society is told, like how overworking is cool and being stressed out is a status symbol. Oh, and I almost forgot. The biggest lie. Keep a work-life balance. Now, on the surface, you may not see how crazy that sounds. But think about it. Work-life balance? Shouldn't it be the other way around? Shouldn't life come before work? Because when your life is better, your work is better? But don't take my opinion. Harvard professor Sean Achor recently discovered something fantastic, which he calls the happiness advantage. His studies prove that 75% of job success can be predicted by not how smart you are, not how talented you are, but how happy you are. His research is decisive. He says when you're happy, your intelligence rises, creativity rises, your productivity rises. And you know what else is funny? You also make more money. But here's the real kicker. You live longer too. I know, it sounds too good to be true, but yes, optimists actually live longer than pessimists. So you could stretch this graph a few extra years, and this time here is filled with more joy and cheer. Let me be clear, do not take this message lightly. It is your duty to be happy for your own sake. I don't care if you're here at the end, it is never too late to trade in your deadlyhood for a livelihood and refuse to suffer during the weekdays. And ironic they call it that, because you're literally in a weekdays where you're constantly waiting for the weekend. See, I believe so many people die of heart attacks because they are involved in work that their hearts are just not in. I believe people have low vital signs because they are involved in work that is not vital to them. My friends, happiness is a choice. But anyone who says it's easy has lied. It ain't easy, but you have to try. The first step is to look inside and remember the quote that the Buddha wrote 2,000 years ago, which I believe today for most people still applies. The problem is, you think you have time. Stop wasting your life. Collaborating with people and they all have a similar goal and you have all of this energy, it becomes more than sum of its parts. The Adobe tools become an extension of the process. It's not that
doesn't even know what somebody's gonna be, then you don't know what somebody's gonna be, but you're all on the ship together. What is school for? Feel free to call me slow, but I spent 16 years going to school, and I still don't know. When I finished, I didn't know how to do my own taxes, purchase a home, or apply for a loan. I didn't know a thing about investments, building credit, or getting a job. I graduated at the top of my class, and what did I have? This fancy diploma to sit at home with my mom. But luckily, they did teach me some important skills like factoring trinomials and how mitochondria is the powerhouse of the cell. I'm so happy I remember the Pythagorean theorem, because it helped me a lot. Okay, I'm lying, let me stop. Because all the stuff they taught me, truthfully, I forgot. Mom, remember when you would ask me, what did you learn in school today? And I would say, nothing much. I wasn't being modest. The truth about it, Mom, is I had already forgotten. And it's not just me. Millions of students sing the same song. How many of you guys avoid eye contact with the teacher to try not to get caught upon? Afraid to raise your hand for fear of being wrong, which proves that school isn't an environment for learning or building up the intellect. It's just a game you play for grades and how many A's you can collect. But I guess what do you expect when the most commonly asked question in class is this gonna be on the test? Is this gonna be on the test? See, if school put learning instead of testing and memorizing as the top standard, then the letter F would not stand for failure. It would stand for find another answer. And if school was really interested in our personal and academic success, students would wake up later, have more freedom and homework, a lot less. And that's not my opinion. This conclusion has been scientifically tested and proven. And any teacher that doesn't believe me, feel free to check our works cited page 2 and space. Oh, wait, I did it in a format because I know that's all you will accept. See, students would get more benefit from an extra hour of sleep than putting them through the torture of an extra essay, reading 150 pages, doing problems 1 through 60 on a worksheet, and having 3 projects due by the end of the week. Not only is it pointless pain, but it's also dim-witted. Because we get so much work, but they don't teach the time management skills to deal with it. See, in school, we are controlled by bells. We have to learn in rooms with the feng shui of a prison cell. We have to ask permission to relieve bodily functions, but not before the teacher asks a million questions like, why did you go before class? I'm sorry, my bladder is kind of on its own schedule and it's not always... Không kia, cái ô này lại hay thế này không phải đấy kiểu như đấy bị cái đồ không công sao của mình đây bị
Chiếu mà lên xem chiếu lên phụ anh cái đâu ý nhá. Đúng nhá. Chiếu lên mà này phụ anh cái đâu nữa. Cái bản đồ đi. Em quay cái xám quay cái lái ra đó đi. Đi đến máy xem mà. Với chụp đi khóa tới này. Đến mẹ mất. Em chụp một tí rồi đấy. Chụp một tí là xem after xem sao đấy. Cái tìm ai đi. Đưa ra này tập việc rồi. Rồi, đây. Tôi làm lại. Sáng nhé. Nhớ nó là sáng điện chạy. Con tao có nhận trong luôn đó. Không. Thì bắt đầu. Em chạy một kiểu của em ăn em chạy. Thiếu mục đích của mình đánh thì vững con người cả kề rồi. Một quê một mục tiêu. Ok, được chưa? Nhìn dưới nhìn lên xem là được chưa để chuyển tí. Cái lưỡi mình làm thế này. Đô của em chưa? Mày thì cất chưa?
đường một tí sửa luôn tại vì cái câu giáo là hắn chập điện đấy ạ. Thì là cái câu giáo là hắn đi chập điện để chập tàu đó chập được. Có cái thì em cũng là em đã tắt hết. Em chỉ chập lên cầm chân đó. Anh đã tổng em cái câu giáo này em sửa được này. Thấy không? Hả? Anh đã tổng cái câu giáo này em sửa. Có dấu cái này nè, nắm dùng cái này. Anh có biết à? Anh xem cái giấy điện cho anh nhé.
sáng chảy ở nhà chạy đi một đứa ngồi giờ xé một đứa thì chạy không mặt chơi đúng nó đè nó là bật cướp luôn
rồi.
tiêu như kiểu mà Dạ. nghe cái tiếng tiêu như kiểu mà Như kiểu phim má. cô cháu ơi thủ lại này Tổng đô đóng cái má quả 10 thư đóng cái quả ai bỏ à. đây nắm cho lấy ký đây đây đưa ra thì nó mới cho lấy ký đấy cái mình rồi có đen À không, cái người cứ đưa lấy ký trước đấy. Hiểu đấy, cái người cứ đưa lấy cuốn mình đem cái lên. này nó hướng đem lên đó Đưa là hướng đem lên mà, đưa lấy ký là bê không. em quay nó có hình ảnh em đóng đâu mất còn đâu Chỉ là nó cản lại cái là nó góc rồi, khỏi em. góc còn Cái sự cản lại cái nơi câu chuyện thôi. Anh em thì đơn giản. từ xuống Mình bỏ cách đi là mình phải xưng nghiệp vụ ấy để vẫn có xuồng nghĩ lại chứ không mình lao cả cái nhà nữa nghĩ lại thì cả cái xuồng dữ liệu mình cần để số về có thể thôi đã quay lại được không đi lại được đúng rồi đã được chưa anh ăn từ em xong thôi em xong rồi anh xong rồi anh bên nhà của cái chổi mà nhá bên nhà có cái chổi khỏe nó chổi nhỏ ấy chổi sớm ấy Chổi sớm này. cái chổi sớm là có cái chổi nhỏ nhỏ ấy rồi khỏe sớm bắt đóng vô co anh có co anh à không có em này có đấy cái chổi sớm nó khỏe nó sáu rồi còn cái trò sớm này cây của anh từ con luôn chứ từ con này có 15 đến 6 mà Điền đấy